Trời ơi, lại đi học. Lại đi học. Lại đi học. Vô nhà tao lớn nè. Rồi, lại đi học thôi. Rồi, đi học thôi. Em đâu đi học nha. Nha. Em ơi, chưa tắm được đâu đó. Hả? Chưa tắm được đâu đó. Đi học nha. Giỏi thế. Nó to lên, mày cho đi học nha. Đi học lên chơi với bạn với cô nha. Giỏi rồi hả? Trời. Dạ Bính thì sao? Lát nữa nó còn khóc nhè nhè rồi. Dạ Bính con đi con sao? Mày có đi học nữa không? Mày có học không? Có học nữa không? Không học nữa hả? Đi học đi nhá. Ma có đi học nữa không? Không nữa. Đi học vui mà. Nghe ma đi học nha. Học nữa không?